Quý vị và các bạn thân mến, tôi đang đứng trên con kênh số 2 ở biển Tây A, xã Vinh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu. Mặc dù tôi đã đeo 2 khẩu trang, tuy nhiên mùi hôi thối rất là nồng nặc. Dưới kênh nước đang ngòm và trên tuyến kênh này có rất nhiều hộ nuôi tôm siêu thâm canh xả thải trực tiếp hoặc là có qua xử lý. Tuy nhiên, qua thời gian kiểm tra lấy mẫu, cảnh sát môi trường Công an Kinh tế tỉnh Bạc Liêu cho biết có nhiều trường hợp vi phạm và đã làm ô nhiễm nguồn nước. Kiểm tra điều kiện nuôi và việc xả thải của một số hộ nuôi tôm siêu thâm canh dọc hai bên tuyến kênh số 2 gần đây nhất, cảnh sát môi trường Công an tỉnh đã lập biên bản lấy gần 10 mẫu nước gửi đi kiểm tra do nghi ô nhiễm. Đáng nói, trong những hộ dân này có không ít trường hợp đã bị xử phạt hành chính về xả thải gây ô nhiễm môi trường. Tuy nhiên họ vẫn chưa khắc phục, và khi lực lượng chức năng phát hiện tiến hành lấy mẫu nước thì họ lại biện minh với nhiều lý do, kèm theo thái độ gay gắt và thiếu hợp tác. Ông nào bây giờ của ông Bảy nào, nhưng mà bây giờ tôi hỏi anh là bây giờ là từ trong cái khu này là không có hệ thống xử lý tập trung. Trong quá trình anh xi phong là bơm ra như thế nào anh nói coi. Thì tôi xi phong thì tôi đặt máy tôi quay tôi bơm ra ngoài đấy. Rồi anh xả ra vậy rồi ta lấy nước vô cho đâu lấy nước được khác. Vậy là đường này là toàn dân cũng thải ra như này đấy. Bây giờ nỗ nhiều quá rồi hết tiền nuôi rồi. Rồi vậy đi anh cho làm gì với tôi. Giờ những cái cơ sở khác đầy cái chỗ nhà nào thì xả các anh đi cả dọc cái dãy này đi. Năm nào các anh cũng vào bắt cái kiểu này chúng tôi nhất trí. Đo chỗ nào nó chậm cả cái máng anh đo người nước vào rồi nước ra. Đi qua Kim Thủ Đánh làm cứ như là to lắm không bằng. Thế bây giờ anh thấy cống nhà nào chảy đây kia. Đo như thế này xong rồi ra lại phạt luôn, cái chuyện đó là bình thường, thì năm nào cũng bị cái đó rồi. Theo chân đoàn kiểm tra khảo sát thực tế của các cơ quan chức năng tại một số hộ nuôi tôm siêu thâm canh tại huyện Đông Hải, chúng tôi nhận thấy thực trạng ô nhiễm môi trường do nuôi tôm siêu thâm canh đã đặt ra nhiều khó khăn cho cơ quan chức năng. Trong đó do bố trí hệ thống xử lý chất thải, nước thải chưa đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định, nên việc xả thải khá tùy tiện, khó kiểm soát. Nhiều hộ nuôi tôm siêu thâm canh có bố trí ao chứa và xử lý chất thải, nước thải nhưng lại xử lý không triệt để. Cũng có không ít trường hợp không đầu tư hệ thống xử lý mà xả thải trực tiếp ra kênh sông. Một hộ nuôi tôm siêu thâm canh chưa đầu tư hệ thống xử lý nước thải, chất thải tại ấp Doanh Điền, xã Điền Hải, giải bày với đoàn kiểm tra của huyện sau khi được nhắc nhở lần thứ 2. Xi phong thì nên làm đi ra cái ao đó lắng lại, lấy hứng lại 3 cái vỏ đầu tôm rồi lại bỏ trên bờ, trồng đồ này kia đó. Rồi nước thì thải là khi nước gồng. Hứa với mình mà xả rồi là làm bình nuôi ra chứ không phải không làm, nhưng mà điều kiện giờ khó khăn chưa có làm được chứ không phải là mình trốn gì. Chúng tôi cũng đã đến tìm hiểu một số hộ nuôi tôm quảng canh ở ấp Quy Điền, xã Điền Hải. Họ là hàng xóm và chịu ảnh hưởng vì phải sử dụng nguồn nước dưới kênh do ông Duẩn và một số người nuôi tôm siêu thâm canh xả thải trực tiếp gây ô nhiễm. Bà con nơi đây hết sức lo lắng và bức xúc trước tình trạng người nuôi tôm siêu thâm canh xả thải trực tiếp xuống kênh sông, làm ô nhiễm nguồn nước phục vụ cho việc nuôi tôm của mình. Nói cái mô hình khép kín đem lên đó là siêu thâm canh đó là bây giờ là đóng bẩn cái chừng chèm có 1 năm nay đó không thể nào lấy nước được bên ngoài. Tại vì không lấy nước được. Tại vì nếu mà lấy vô thì tôm cũng chết rồi, thay vì đóng bẩn mình để chờ chân 20 mấy hội tiếng kinh cùng đó, tiếng kinh 120 đó. Rồi là không ai lấy nước được chứ. Rồi ai cũng vậy chứ. Đi ngang chạy xe ngang là người ta thôi không thể nào lấy nước được. Cũng mong muốn nhà nước bữa nay cũng giải quyết gì hay sắp tới gì đó. Rồi giải quyết được có hướng thế nào để cho bà con người ta siêu thâm canh người ta cũng phát triển được, rồi với cái người nuôi du lan người ta vẫn phát triển được. Cái lượng chất thải từ trong cái ao nuôi siêu thâm canh đưa ra ngoài, khí độc nó rất là cao, rồi hàm lượng dinh dưỡng rất là cao, làm cho cái môi trường nước là ô nhiễm lên, nó giàu dinh dưỡng, rồi các cái sinh vật mà không có lợi nó lại phát triển mạnh hơn, thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến các mô hình khác, đặc biệt là mô hình nuôi quảng canh. Thì mô hình nuôi quảng canh thì hàng tháng thì thường bà con cũng lấy nước bổ sung là từ 1 đến 2 lần. Thì qua cái lấy nước này thì nếu mà nước môi trường ở ngoài không tốt thì lấy vào là nó sẽ ảnh hưởng đến tôm, thậm chí là nó sẽ chết tôm. Tình trạng ô nhiễm nguồn nước đã ảnh hưởng đến nuôi tôm của nông dân thời gian gần đây, không chỉ diễn ra ở các khu vực nuôi tôm siêu thâm canh đã được hình thành nhiều năm, mà ngày càng phổ biến hơn tại một số địa phương mới xuất hiện mô hình này. Tại xã Hương Thành, huyện Vĩnh Lợi, mô hình nuôi tôm siêu thâm canh mới có khoảng 1 năm nay với hơn 30 hộ áp dụng. Tuy nhiên, hầu hết các hộ nuôi chưa tuân thủ các quy định về điều kiện nuôi, nhất là thiếu hệ thống xử lý chất thải, nước thải, xả nước thải ô nhiễm xuống sông, kênh rạch, ảnh hưởng đến các hộ nuôi tôm truyền thống khác.
Ông Trần Hoàng Sở ở ấp Hoàng Quân 2, xã Hương Thành than thở. Nhà ông có 5 ao nuôi tôm công nghiệp, thế nhưng gia đình chỉ thả nuôi 2 ao chứ không dám nuôi hết 5 ao. Bởi nguồn nước dưới kênh gần đây bị ô nhiễm nghiêm trọng. Việc lấy nước vào ao nuôi của ông cũng như nhiều hộ dân nơi đây rất khó khăn và tôm nuôi thường xuyên bị thiệt hại. Khó khăn là do thời tiết, ảnh hưởng thời tiết. Cái nhất cái thứ hai nữa về cái môi trường. Môi trường về vấn đề là chỗ một số người ta nuôi mà ao bạc đó, người ta sổ ra thì cái nguồn nước lẫn quẩn vòng thì nó lấy vô thì nó dính. Đa số là bị tôm nó chết. Do cái nguồn nước mình nó tương đối bị ô nhiễm, do một số cái hộ người ta nuôi công nghệ cao, người ta thải trực tiếp ra ngoài không qua xử lý nên là nguồn nước bị ô nhiễm. Từ đó chúng ta lấy vô lắng để cho nó giảm bớt cái độ ô nhiễm. Sau đó chúng ta sẽ mới cấp vào nuôi. Mặc dù đã có quy định muốn triển khai nuôi tôm siêu thâm canh, hộ nuôi không chỉ thực hiện việc đăng ký mà phải đảm bảo đầy đủ các nguyên tắc bảo vệ môi trường, không được gây ảnh hưởng đến các hộ nuôi lân cận. Một điều bắt buộc là trong khuôn viên phải có hệ thống xử lý như ao ươm, ao tôm thịt và ao lắng. Khu xử lý chất thải phải thật sự hoàn chỉnh từ ao chứa chất thải, chứa bùn, kết hợp hệ thống xử lý chất thải trước khi đưa ra môi trường. Thế nhưng trên thực tế, việc vi phạm lại khá phổ biến. Hiện tại, nước mặt ở nhiều khu vực nuôi tôm siêu thâm canh bị ô nhiễm do các cơ sở nuôi lén lút xả nước thải, chất thải không qua xử lý ra môi trường bên ngoài. Lãnh đạo tỉnh cũng đã chỉ đạo các ngành chức năng, chính quyền địa phương trong kiểm tra xử lý vi phạm. Qua đó đã phát hiện và xử phạt vi phạm hành chính nhiều trường hợp. Tuy nhiên, việc xả nước thải trực tiếp ra môi trường gây ô nhiễm vẫn diễn ra và thực trạng này vẫn là bài toán khó cho ngành chức năng. Ao nuôi tôm thôi một ngày nó phải xả ra 300-400 khối. Mà xả ra 300-400 khối đó chỉ trong vòng 2 tiếng, 3 tiếng đồng hồ hoặc 1 tiếng đồng hồ thôi. Thì không có bioga nào mà chịu nổi. Chẳng qua là cái chạm trung chuyển nước ra thôi. Không bioga nào lắng được, động được, xử lý được. Không giải quyết được vấn đề gì. Cho nên là chúng ta cũng coi lại cái tuyên truyền của mình, rồi có cái cách để mình hướng bà con nuôi tới cái vấn đề xanh sạch. Sở tiếp tục làm việc với Ủy ban nhân dân cấp huyện để phối hợp và triển khai thực hiện mà làm sao cho cái lực bảo vệ môi trường nó có hiệu lực hiệu quả, đồng thời phân cấp thẩm định. Cái này vừa qua thì chúng ta thấy là mặc dù văn bản nó có nhưng mà cái cơ chế phối hợp giữa Sở Tài nguyên Môi trường cũng như các sở ngành có liên quan, kể cả Ủy ban các huyện thị xã cũng còn chồng chéo cái này. Tăng cường công tác tuyên truyền, rồi thanh tra kiểm tra, đặc biệt là bây giờ quy hoạch lại cái vùng nuôi cho nó phù hợp. Rồi chưa có quy hoạch đồng bộ, đặc biệt là cái kết cấu hạ tầng thủy lợi, thủy nông, nội đồng chúng ta chưa có độc lập như nhau, cho nên giữa kênh cấp và kênh thoát nước là nó còn chung. Do đó khi mà có sự cố xảy ra thì người dân thải ra thì những cái hộ khác lấy vô lãnh đủ cái này. Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh, Bạc Liêu hiện có hơn 20 công ty và khoảng 700 hộ đang thực hiện mô hình nuôi tôm siêu thâm canh với tổng diện tích hơn 3.900 hectare. Tỷ lệ hộ nuôi tôm theo mô hình thành công chiếm khoảng 65%. Năng suất hồ tròn đạt trung bình từ 2 đến 2,5 tấn trên một hồ 500 mét khối nước. Năng suất đạt cao từ 2,7 đến 3,2 tấn một hồ. Ao lót bạc trung bình từ 4 đến 5 tấn trên 1.000 mét vuông, năng suất đạt cao từ 7 đến 9 tấn một ao. Cá biệt có một số công ty doanh nghiệp đạt năng suất bình quân từ 10 đến 20 tấn một hectare một năm. Thời gian nuôi ngắn, kích cỡ tôm lớn, chất lượng đảm bảo, lợi nhuận hàng tỷ đồng trên hectare. Năng suất, sản lượng, hiệu quả kinh tế đối với mô hình là điều mơ ước và cuốn hút người nuôi. Vì thế mà mô hình nuôi tôm nhà giàu này ngày càng có nhiều người áp dụng. Tuy nhiên hầu hết người nuôi mang tính tự phát, phân tán nhỏ lẻ, chưa đầu tư hệ thống xử lý theo quy định, đã gây ô nhiễm môi trường ở nhiều nơi với mức độ nguy cơ ô nhiễm trầm trọng hơn. Vấn nạn xả thải trực tiếp ra môi trường của người nuôi tôm siêu thâm canh đã thấy rõ và đang đe dọa đến tính bền vững của nghề nuôi tôm tại địa phương, ảnh hưởng trực tiếp đến lợi ích kinh tế của người dân. Đã đến lúc chúng ta cần đánh giá thực chất về những tác hại của mô hình nuôi tôm siêu thâm canh và nhìn nhận rõ hơn để có một giải pháp tổng thể hài hòa lợi ích giữa các bên, ngăn chặn các hệ lụy ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững của nghề nuôi tôm của tỉnh. Giải quyết tốt vấn đề trên, Bạc Liêu mới có thể hiện thực hóa mục tiêu trở thành thủ phủ ngành tôm của cả nước.